Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi được gọi đến tên, Lý Hinh dẫn theo Thải Nhi tiến vào sân thi đấu. Hai người đứng đối diện nhau, trọng tay chuẩn bị tuyên bố dâng lên cổ trụ có lợi cho thích khách. Thải Nhi đột nhiên nói, không cần, trận này ta nhận thua. Vốn là lúc đầu Lý Hinh định là dĩnh nhường cho Thải Nhi chiến thắng, coi như để cho Long Hạo Thần vui vẻ, vậy mà sự tình hiện tại không ngờ lại thành ra thế này. Khi tổ thứ hai tiếp tục hoàn tất trận đấu tiếp theo bình thường, thì bên chiến sĩ Thánh Điện cũng đồng dạng tiến hành một trận đấu kỳ quái. Trần Anh Nhi, Vương Nguyên Nguyên ra sân thi đấu. Vừa bắt đầu, Vương Nguyên Nguyên đã chủ động tấn công, đem nắm đấm mạnh mẽ phóng đến người Trần Anh Nhi với tốc độ khủng khiếp, tuyệt đối có thể sánh ngang với kỹ năng đột kích của kỵ sĩ. Đối với Vương Nguyên Nguyên, tốc độ mau như điện xẹt, Trần Anh Nhi không hề tỏ ra vẻ bối rối, hai tay làm động tác ôm ngực, một viên thủy tinh cầu to lớn xuất hiện trong lòng bàn tay cô. Trần Anh Nhi thoạt nhìn vô hại, kỳ thật không dễ đối phó như đã tưởng. Lúc này, sắc mặt đột nhiên biến tái nhợt, ngay sau đó, một cánh cửa lớn xuất hiện phía sau lưng nàng. Trọng tài đứng gần đó bật thốt lên, sắc mặt biến đổi nhìn Trần Anh Nhi. Long Hạo Thần cũng trợn to mắt, cảnh tượng kỳ dị như vậy lần đầu tiên hắn thấy. Nhớ lại lần trước trong vòng đấu loại, người nổi danh triệu hồi ra chó địa ngục 3 đầu cấp 8, không ngờ lại chính là tiểu cô nương bánh bèo này. Những vị điện trưởng ngồi quan sát trận đấu lúc này cũng không tránh khỏi thất kinh, triệu hồi vạn vật để sử dụng. Hẳn là kỹ năng chỉ có linh đế cấp 8 mới có thể thực hiện được. Người khẩn trương nhất lúc này đương nhiên chính là Vương Nguyên Nguyên, nàng không có khẩn cấp tiến công, cả thân thể hơi co lại, mơ hồ có một tia khí bá đạo bắt đầu từ não nàng khuếch tán. Linh hồn vạn vật nghe ta triệu hoán, trở về đi, đồng bạn của ta. Trần Anh Nhi thanh âm thánh thót từ giữa sân vang lên, ngay sau đó một hư ảnh cừu non như đang thèm sữa xuất hiện khiến cô dở khóc dở cười. Thật là xui, không may rồi, ta chịu thua. Trần Anh Nhi ôm cừu con dưới ánh mắt trợn trừng, há hốc mồm của Vương Nguyên Nguyên, hậm hực rời đi. Trận đấu kết thúc, Long Hạo Thần chợt nhớ có buổi hẹn với Thải Nhi, liền nhanh chóng rời đi. Khi tới nơi thì Thải Nhi còn chưa đến, rốt cuộc xem như hắn đã tới sớm một lần. Đúng lúc này, trên trán Hạo Thần bỗng nóng ran lên, quang mang màu tím không ngừng tỏa ra, cùng với đó, đầu óc hắn cũng mơ hồ trở nên trống rỗng. Ở phương xa, Lý Hinh đang dìu Thải Nhi tới gần Long Hạo Thần, nàng kinh hãi phát hiện Long Hạo Thần đột nhiên biến mất. Lý Hinh thì trở về tìm lão sư, còn Thải Nhi đi thẳng đến phủ chấp chính Thánh Minh gặp ảnh Tùy Phong, chuyện này rất khó nói chính xác. Đừng nói là nàng, chính ảnh Tùy Phong là chức nghiệp giả tu vi cao chừng này, dưới tình huống không có tọa độ chính xác, không thể nào tìm được hắn. Có khả năng Hạo Thần trực tiếp bị truyền tống đến không gian nào đó, vậy nên hiện tại nàng có sốt ruột cũng vô dụng. Việc Thải Nhi có thể làm chỉ là chờ đợi, chờ hắn tự trở về. Nàng khẽ thốt lên một tiếng trong vô vọng. Nếu người ấy không trở về thì sao? Hai tay Thải Nhi dần siết chặt lại. Lúc này, ở một không gian khác, Long Hạo Thần dần có ý thức. Thế nhưng ngay sau đó, hắn kinh hãi phát hiện cảnh tượng đập vào mắt là thế giới toàn sắc đen và đỏ. Trên bầu trời đen kịt, căn bản không nhìn thấy ánh sao. Long Hạo Thần chấn động cùng lúc trong lòng tràn ngập cảnh giác. Vì sao mình tới đây? Trong tiềm thức, hắn truy tìm cảm giác nóng rực trên trán ban nãy. Đúng lúc này, tiếng câu gọi quen thuộc trào dâng từ đáy lòng. Long Hạo Thần mạnh giật mình, bật thốt: Hạo Nguyệt! Nương theo linh hồn khế ước, hắn nghe thấy Hạo Nguyệt đang cầu cứu cần hắn trợ giúp. Trong không khí nồng đậm ám nguyên tố và hỏa nguyên tố, Long Hạo Thần đã xác định được vị trí của Hạo Nguyệt. Không sai, đúng là hơi thở của Tiểu Quang và Tiểu Hỏa. Long Hạo Thần lúc này mới từ quá trình truyền tống thanh tỉnh lại. Hắn dựng lên phòng ngự thánh quang hoàn, sau đó bước nhanh đi vào trong một cánh cổng. Không lâu sau, hắn đã thấy Hạo Nguyệt, nhưng bộ dạng bây giờ của nó làm Long Hạo Thần kinh ngạc. Hạo Nguyệt nằm trên đất, vảy trên người có một số nứt ra, mơ hồ vết máu chảy mà hơi thở vô cùng yếu ớt. Đầu Tiểu Quang và Tiểu Hỏa đều gác trên mặt đất. Thân thể nó dường như lớn hơn lần gặp trước, trên cổ cục nhô ra cũng to gấp vài lần. Hạo Nguyệt không giải thích vì sao biến thành như vậy, chỉ cho Long Hạo Thần biết đây là không gian nó ở, nó đang tiến hóa, đã đến bờ vực đột phá, mà đây là lúc nó yếu ớt nhất, cần Long Hạo Thần bảo vệ. Đây là một không gian khác, tất cả trong này đều khác với tri thức hắn nhận biết. Nói trong lòng không sợ hãi là giả, nhưng đối với Long Hạo Thần mà nói, càng trọng yếu là an nguy của Hạo Nguyệt. Trong thân thể bọn họ đều chảy dòng máu của đối phương, nếu không phải vô cùng nguy hiểm, Hạo Nguyệt sao có thể cưỡng bức triệu hoán chính mình lại đây? Nghĩ vậy, Long Hạo Thần không hề do dự nói: Hạo Nguyệt, người cứ yên tâm tiến hóa, ta sẽ ở đây canh giữ bảo vệ cho ngươi. Đến đây thì cũng hết tập 35 Thần Ấm Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.